Đường ở đây là ô tô trên đường rời khỏi Tuần Châu. Một bãi biển rất đẹp khiến mọi người tắm xong lên gái sột sột. Nhưng khuôn mặt thấy đứng đây. Úi giời, nhăn nhúm. Tuần Châu đắt tiền thế mà lại nhăn à? Xin mời phát biểu cảm tưởng về Tuần Châu. Em kia vừa mới nhặt được 45 cò về tha hồ ăn kem tẹo nữa nên nhớ phát hành cái. Em còn không mất tiền vé vào nhá. Có thể không? Ôi rồi ôi. Ăn phần trăm rồi. Hoa hồng như. Không ai cần thẻ. Em mua những 40 mấy cái vé mà em cũng quên thẻ rồi. Thế không ăn phần trăm một chiếc kìa. Đấy, mình mua tổng bao nhiêu cái? 45 cái. Couldn't live a day without you girl. Need you and I wanna build my world surround you baby. I need you, I need you, and I wanna build my world surround you. I need you more than anyone could ever know.